Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt ở khu vực bãi giữa sông Hồng, điểm bắn pháo hoa nghệ thuật đầu tiên và duy nhất tại Hà Nội. Với hơn 4.000 quả pháo được bố trí ở phía đông và phía tây cầu Nhật Tân đã sẵn sàng được phục vụ người dân vào đêm nay. Và đứng bên cạnh tôi đây là Thượng tá Nguyễn Đình Lưu, Phó Sư đoàn trưởng Sư đoàn Bộ binh 301. Vâng thưa ông, đây là năm đầu tiên màn bắn pháo hoa được tổ chức tại khu vực bãi giữa sông Hồng. Vậy thì công tác chuẩn bị đã được diễn ra như thế nào ạ? Ngay sau khi nhận được nhiệm vụ thì chúng tôi đã tổ chức cho cán bộ đi trinh sát, nắm cái địa điểm để bố trí trận địa và tổ chức cho bộ đội ăn ở dã ngoại tại trận địa để làm công tác chuẩn bị. Đến giờ phút này thì khối lượng công việc chúng tôi đã hoàn thành khoảng trên 80%. Chúng tôi xác định 14 giờ chiều ngày hôm nay là toàn bộ mọi công tác chuẩn bị sẽ hoàn thành. Vậy thì điểm bắn pháo hoa ở khu vực bãi giữa sông Hồng sẽ có cái điểm gì khác biệt so với các khu vực khác ạ? Thưa các đồng chí là năm nay thì cái điểm bắn pháo hoa ở bãi giữa sông Hồng là cái điểm duy nhất bắn pháo hoa tầm cao nghệ thuật. Ở cái trận địa bãi giữa này sẽ kết hợp nhiều cái loại pháo, trong đó có pháo hoa tầm cao, pháo hoa tầm thấp, các cái dàn pháo hỏa thuật và các cái ống phun rồng lửa để tạo thành một cái màn nghệ thuật khi bắn nó rất là đẹp mắt, phục vụ bà con nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, có rất nhiều lực lượng chức năng cùng tham gia đảm bảo hệ thống an toàn. Tuy nhiên, điều đặc biệt là chỉ cần duy nhất một chiến sĩ của Bộ Tư lệnh Thủ đô là đã đủ để kích hoạt toàn bộ hệ thống bắn pháo hoa.